Một khoảng sân cũng có thể trở thành một lớp học. Một ngôi nhà nhỏ nhưng lại chào đón hàng trăm vị khách mỗi tuần. Từ việc học tiếng Anh đến kỹ năng sống và cả thư viện với hàng ngàn đầu sách. Ngôi nhà trí tuệ, nơi vun đắp tri thức cho học sinh nghèo. Cứ vào thứ Bảy, Chủ nhật, nhà văn hóa xóm 3, xã Hoa Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An lại nhộn nhịp cả người lớn lẫn trẻ nhỏ. Với họ, việc lui tới những buổi sinh hoạt cuối tuần tại đây như một thói quen. Ở đây thích nhất là kỹ năng sống, vì nó dạy ta cách để làm một con người hoàn hảo. Ban đầu thì nhút nhát lắm nhưng mà học được vài tuần, đến bây giờ thì không có sợ gì nữa, vô tư. Chỉ còn cảm thấy rất vui khi mình được đọc thỏa thích mà không cần phải trả tiền. Chúng tôi thấy rằng là cái ngôi nhà trí tuệ phát huy được cái hiệu quả của xã hội học tập. Từ đó thì khảo sát và mở rộng thêm được 5 ngôi nhà trí tuệ trên địa bàn huyện Yên Thành. Ngôi nhà trí tuệ với cánh cổng luôn mở đã góp phần không nhỏ đến sự thay đổi của các em học sinh vùng quê nghèo, nơi mà các em học sinh khó có điều kiện tiếp cận với văn hóa đọc. Mô hình đặc biệt này có thể xuất hiện ở nhiều nơi, tại nhà văn hóa, sân đình hay tại chính ngôi nhà của những người dân. Bởi một lý do hết sức đơn giản, vì sứ mệnh của giáo dục là lan tỏa tình yêu tri thức dù ở bất cứ nơi đâu. Tất cả đều xuất phát từ căn nhà nhỏ này, đại bản doanh của sách, nơi mà những giám đốc doanh nghiệp, những nhân viên văn phòng, những tình nguyện viên lại tập hợp nhau lại sau giờ học giờ làm, có khi đến 1-2 giờ sáng để phân phát sách đến khắp mọi nơi. Tủ sách nhân ái và ngôi nhà trí tuệ là hai chương trình hoạt động nhân ái trong lĩnh vực giáo dục, tập trung vào việc xây dựng, duy trì và phát triển văn hóa đọc, năng lực tự học và học tập suốt đời cho trẻ em Việt Nam, người dân Việt Nam nói riêng và cả thế giới nói chung. Chương trình được khởi sinh từ cái đam mê, từ khát vọng là tất cả trẻ em ở mọi vùng miền của Tổ quốc, đặc biệt là những nơi vùng sâu, vùng xa, biên giới hải đảo đều có đầy đủ sách để đọc, được tiếp cận trí thức, được tiếp cận được tinh hoa của nhân loại, được gặp gỡ, giao lưu, chia sẻ, được truyền cảm hứng sống từ bạn bè tốt, những người thầy giỏi và giàu lòng nhân ái từ khắp mọi miền của Tổ quốc cũng như khắp thế giới. Đa số những thành viên thực hiện chương trình đều có xuất thân từ những làng quê nghèo khó của Việt Nam. Chúng tôi đã trải qua một tuổi thơ thiếu thốn, kể cả vật chất lẫn tinh thần, đặc biệt nỗi khát sách, ham hiểu biết, mong học hỏi nhưng không có điều kiện nhiều để tiếp cận. Khả năng tự học và học tập suốt đời đã thay đổi cuộc đời của chúng tôi, và chúng tôi nghĩ rằng nó cũng sẽ thay đổi cuộc đời của nhiều con người khác, thay đổi cả cộng đồng, thay đổi dân tộc, thậm chí thay đổi cả nhân loại. Cho nên chúng tôi đã quyết tâm phối hợp để xây dựng đến hai chương trình này. Tủ sách nhân ái tập trung vào việc xây dựng hệ sinh thái đọc sách cho tất cả các học sinh và người dân. Sau khoảng 4 năm hoạt động, chúng tôi đã huy động và trao tặng được khoảng 11.400 tủ sách tới khoảng 4.000 trường học và hàng trăm cộng đồng dân cư khác ở 60 tỉnh thành của cả nước và một tỉnh ở nước bạn Lào, với tổng số sách đã trao tặng là khoảng 600.000 cuốn sách trị giá khoảng 15 tỷ đồng. Chúng tôi đã tạo cơ hội được tiếp cận trí thức, được đọc sách miễn phí cho hàng triệu độc giả khắp mọi miền Tổ quốc mỗi năm. Với ngôi nhà trí tuệ thì chúng tôi xây dựng một cái hệ sinh thái tự học và học tập suốt đời cho không những trẻ em mà mọi người dân, đặc biệt ưu tiên cho các vùng miền khó khăn của Tổ quốc. Sau gần 3 năm hoạt động, chúng tôi đã xây dựng và duy trì hoạt động được 14 ngôi nhà trí tuệ ở các vùng miền của Tổ quốc. Chúng tôi còn có một mục tiêu lớn, đó là lan tỏa lòng nhân ái tới tất cả mọi người. Ở ngôi nhà trí tuệ và tủ sách nhân ái, tất cả mọi công dân, mọi cá nhân khắp mọi miền đất nước, từ vùng sâu, vùng xa tới vùng thành thị đều có thể được dự phần vào sự thay đổi của ngôi làng mình đang sống, của miền quê mình đang sống, và rộng hơn là sự thay đổi của đất nước này, của thế giới này.